Bạn có từng nghe câu nói tuổi hợi sướng từ trong trứng, nhưng liệu đó chỉ là lời đồn hay thực sự có ý nghĩa sâu xa? Trong bài viết hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá một cách nhìn mới mẻ từ Phật giáo về người tuổi hợi, những con người được biết đến với sự an nhiên, lạc quan và nhân ái. Không dừng lại ở đó, hình tượng con lợn, loài vật thân thuộc nhưng lại mang nhiều hàm ý triết học cũng sẽ được làm sáng tỏ qua những câu chuyện, bài học và triết lý trong giáo pháp nhà Phật. Hãy xem hết bài viết này để không bỏ lỡ những bài học quý giá mà Phật giáo gửi gắm qua hình ảnh đơn giản nhưng ý nghĩa của con lợn. Và đừng quên bày tỏ ý kiến của bạn trong phần bình luận về cảm nhận đối với người tuổi hợi hay câu chuyện từ video này. Người tuổi hợi trong Phật giáo, một trái tim rộng lớn và tinh thần từ bi. Theo truyền thống văn hóa và nhân tướng học, người tuổi hợi nổi bật bởi sự chân thành, lòng bao dung và phong cách sống tự do, thoải mái. Họ thường được mọi người yêu mến nhờ tính cách hiền lành, ít tranh chấp và luôn sẵn lòng giúp đỡ người khác. Trong góc nhìn của Phật giáo, những phẩm chất này phản ánh rõ ràng nguyên lý từ bi hỷ xả, một trong những đức hạnh cốt lõi mà mỗi Phật tử đều hướng tới. 1. Phẩm chất từ bi và lòng bao dung, một hình mẫu lý tưởng theo Phật giáo. Người tuổi hợi được mô tả với các đặc tính như hiền lành, thật thà và sống hòa nhã. Những phẩm chất này không chỉ khiến họ được yêu mến mà còn đồng điệu với triết lý từ bi hỷ xả trong Phật giáo. Từ bi mang ý nghĩa thương yêu tất cả chúng sinh mà không phân biệt, trong khi hỷ xả nhấn mạnh việc buông bỏ oán hận và sống vô tư. Phật giáo coi lòng bao dung và nhân hậu là yếu tố quan trọng để tạo dựng thiện nghiệp. Người tuổi hợi, với sự nhạy cảm trước khó khăn của người khác, thể hiện tinh thần từ bi không chỉ qua lời nói mà còn bằng hành động thực tế, như tham gia từ thiện hoặc giúp đỡ người khó khăn. Đây chính là hiện thân của một người thực hành giáo pháp trong cuộc sống thường nhật. Tuy nhiên, Phật giáo cũng nhấn mạnh sự cân bằng. Thật thà là một đức tính tốt, nhưng nếu thiếu trí tuệ, lòng tin mù quáng có thể dẫn đến hậu quả tiêu cực. Lời dạy hãy sáng suốt để tránh gieo thêm nghiệp xấu nhắc nhở rằng, trong khi lòng tốt là đáng quý, việc nhận thức rõ thiện ác mới là cốt lõi để tránh bị lợi dụng và tạo nghiệp mới. 2. Tính cách đối diện nghịch cảnh, áp dụng nguyên tắc quán niệm thân tâm. Người tuổi hợi không dễ nản lòng trước khó khăn, và điều này gợi lên hình ảnh một hành giả trên con đường tu tập. Theo Phật giáo, hành giả không chỉ là người tu tập trong chùa mà là bất kỳ ai biết quán niệm để giữ tâm bình ổn trước mọi biến cố. Trong Kinh Pháp Cú, câu nói, người chiến thắng chính mình là người hùng mạnh nhất nhấn mạnh việc vượt qua chính những yếu điểm và giới hạn của bản thân thay vì chỉ đối diện ngoại cảnh. Ở đây, người tuổi hợi với khả năng giải quyết vấn đề trong im lặng, không làm ồn ào hoặc đổ lỗi cho số phận, được tôn vinh như những người tu tâm trong đời sống. Phật giáo cũng khuyến khích quán niệm thân tâm để kiểm soát dục vọng. Sự phóng khoáng của người tuổi hợi trong cả cách sống lẫn quản lý tài chính có thể trở thành rào cản lớn nếu thiếu sự cân bằng. Đây là lý do việc tỉnh thức và nhận diện rõ những điều cần và không cần trong cuộc sống trở thành bài học quan trọng dành cho họ. 3. Sự nghiệp và nhân quả, mối liên hệ giữa hành động và kết quả. Người tuổi hợi, nhờ tính kiên nhẫn và sự chăm chỉ, thường đạt được thành công trong sự nghiệp. Nhưng thành công ấy không đến từ sự may mắn đơn thuần mà còn phụ thuộc vào nghiệp quả của họ. Phật giáo giảng rằng, mỗi hành động đều mang lại một kết quả tương ứng, điều này chính là nhân quả. Khi người tuổi hợi làm việc với tinh thần vị tha, không toan tính cá nhân, họ đang gieo trồng hạt giống thiện lành. Hạt giống ấy không chỉ mang lại sự nghiệp ổn định mà còn giúp họ xây dựng các mối quan hệ xã hội tốt đẹp. Ngược lại, sự thiếu kỷ luật hay việc không kiểm soát chi tiêu, một nhược điểm của người tuổi hợi, có thể dẫn đến các kết quả không mong muốn. Phật giáo nhấn mạnh rằng việc quán niệm thân tâm không chỉ giúp kiểm soát ham muốn vật chất mà còn mang lại sự minh mẫn để đưa ra quyết định đúng đắn trong cuộc sống. Hình tượng con lợn trong Phật giáo, một bài học từ sự giản dị. Hình ảnh con lợn, dù thường được coi là biểu tượng của sự mộc mạc, giản dị, lại chứa đựng nhiều bài học triết lý sâu sắc trong giáo lý nhà Phật. Không chỉ mang ý nghĩa biểu trưng về đời sống phong phú và no đủ trong văn hóa dân gian, con lợn trong Phật giáo còn gợi mở những câu chuyện về nghiệp lực, sự giác ngộ và cách con người có thể chuyển hóa cuộc đời qua việc tu tập. Chuyện Chư Hòa Thượng và thông điệp về nghiệp lực. Một trong những câu chuyện nổi bật liên quan đến con lợn trong Phật giáo là chuyện Chư Hòa Thượng. Câu chuyện kể về một con lợn được nuôi trong một ngôi chùa suốt 50 năm. Sống trong không gian thanh tịnh, mỗi ngày nghe kinh và tụng niệm, con lợn đã tích lũy được phước đức lớn lao. Tuy nhiên, do nghiệp nặng từ kiếp trước, nó vẫn phải chịu quả báo cuối đời là loạn đao phân thây, bị xẻ thịt thành nhiều mảnh.
Thế nhưng, nhờ công đức tích lũy khi sống trong chùa, nó tái sinh thành một vị quan huyện lương thiện và cuối cùng trả dứt nghiệp lực qua hình phạt nghiêm khắc. Sau khi nghiệp được giải thoát, linh hồn của nó tiếp tục tiến hóa trên con đường tu hành. Câu chuyện này không chỉ gây ấn tượng mạnh về mối liên hệ giữa hành động và hậu quả, mà còn nêu bật hai khái niệm quan trọng trong Phật giáo. Định nghiệp là những nghiệp quả không thể tránh, được tạo ra bởi những hành động trong quá khứ. Con lợn trong câu chuyện dù sống thiện lành nhưng vẫn phải trả nghiệp cũ qua hình phạt đau đớn. Bất định nghiệp là những nghiệp có thể được chuyển hóa thông qua việc tích lũy công đức và tu tập. Nhờ sống trong môi trường chùa chiền, nghe kinh, con lợn không chỉ giảm bớt đau khổ mà còn có cơ hội tiếp cận ánh sáng giác ngộ trong các kiếp sau. Bài học từ định nghiệp và bất định nghiệp. Phật giáo nhấn mạnh rằng con người không thể tránh được định nghiệp những nghiệp lực đã được tạo ra từ các hành động trong quá khứ. Tuy nhiên, chúng ta có thể thay đổi cách đối mặt và hành động với nghiệp quả hiện tại để tạo ra bất định nghiệp, hay nói cách khác, xây dựng một tương lai tốt đẹp hơn. Hình ảnh con lợn trong câu chuyện Chư Hòa Thượng là minh chứng sống động rằng dù mang nghiệp nặng, vẫn có thể tu sửa tâm tính, sống thiện lành và tạo phước báu để chuyển hóa nghiệp lực. Câu chuyện gợi nhắc mỗi người rằng dù khó khăn đến đâu, nếu chúng ta biết thực hành giáo pháp và hướng thiện, sự thay đổi tích cực vẫn luôn trong tầm tay. Một trong những thông điệp quan trọng từ câu chuyện là sống trong môi trường tích cực sẽ giúp tâm thức được cải thiện. Sự an lạc không đến từ việc né tránh hay chống lại nghiệp quả, mà đến từ việc sống hòa thuận với thực tại, biến mỗi hành động thường ngày thành một sự tích lũy công đức. Bài học từ hành vi của loài lợn, tìm nơi an trú khi giận dữ. Hành vi tự nhiên của loài lợn trong ngày nóng bức đào bùn để làm mát và tìm nơi an trú được Phật sử dụng như một ẩn dụ đầy ý nghĩa về cách chúng ta đối mặt với những cơn giận dữ. Khi cảm xúc bùng lên, giống như cái nóng gay gắt của thời tiết, việc cố gắng đối đầu hoặc bám chấp chỉ khiến ngọn lửa lan rộng và thiêu đốt tất cả. Vì vậy, thay vì đẩy tình huống đi xa hơn, chúng ta nên học cách tạm rút lui, tìm một chỗ mát để tâm trí dịu lại. Trong giáo lý nhà Phật, giận dữ không phải là vấn đề, mà là cách chúng ta phản ứng với nó. Nếu để cảm xúc dẫn dắt, chúng ta dễ đưa ra những lời nói hay hành động làm tổn thương người khác và tạo thêm nghiệp xấu. Phật dạy rằng, khi thấy mình sắp mất kiểm soát, điều cần làm là tạm thời rời khỏi tình huống hoặc quay về thực hành hơi thở. Giống như con lợn biết tìm bùn để làm dịu cái nóng, chúng ta có thể tìm đến những không gian an tĩnh hoặc một thói quen thiền định để hạ nhiệt cảm xúc. Học cách tạm ngưng và quan sát cảm xúc không phải là sự yếu đuối, mà là biểu hiện của trí tuệ. Người thực hành được điều này không chỉ giữ được hòa khí với người khác mà còn bảo toàn được sự an lạc nội tâm. Đây không chỉ là bài học cho người tuổi hợi, những người vốn hiền lành và nhẫn nhịn, mà còn dành cho tất cả ai đang tìm kiếm sự an ổn trong tâm hồn. Bạn đã bao giờ thử tìm nơi trú ẩn cho cảm xúc khi đối mặt với những cơn giận dữ chưa? Hãy chia sẻ kinh nghiệm của bạn trong phần bình luận nhé! Ý nghĩa tu thân từ Phật giáo và câu chuyện con lợn. Phật giáo không chỉ tập trung vào việc tu tâm mà còn nhấn mạnh tầm quan trọng của tu thân. Trong triết lý nhà Phật, thân xác không chỉ là một công cụ để tồn tại, mà còn là chiếc thuyền giúp con người vượt qua dòng sông sinh tử đầy thử thách. Do đó, việc chăm sóc và hiểu rõ thân thể mình không chỉ mang tính vật lý mà còn là một phần của hành trình tu tập để đạt đến sự giác ngộ. Hình tượng con lợn trong tự nhiên mang đến một bài học sâu sắc về khía cạnh này. Khi gặp ngày nắng nóng, con lợn biết tự tìm bùn để làm mát, dừng lại để thích nghi với môi trường thay vì lao vào những hành vi không cần thiết. Điều này minh họa một cách sống động cho nguyên tắc biết đủ trong Phật giáo: biết dừng lại đúng lúc, thích nghi với hoàn cảnh thay vì chạy theo những ham muốn vô tận. Phật dạy rằng, thân xác là công cụ quý giá giúp chúng ta thực hành các thiện nghiệp, nhưng nó không trường tồn mãi. Sự thoái hóa của cơ thể theo thời gian là điều tất yếu, và việc nhận thức rõ điều này không phải để chấp nhận sự suy yếu mà để sống tỉnh thức hơn. Quán niệm thân, một phương pháp thực hành trong Phật giáo, nhắc nhở chúng ta phải quan sát kỹ lưỡng cơ thể mình. Ví dụ, khi cơ thể mệt mỏi hay đau bệnh, thay vì phớt lờ hoặc cố gắng gượng ép, chúng ta cần dừng lại, điều chỉnh thói quen sinh hoạt và dành sự chăm sóc cần thiết. Hành động tự nhiên của con lợn còn nhắc chúng ta rằng, tu thân không chỉ là bảo vệ cơ thể khỏi tổn hại mà còn là kiểm soát các ham muốn không cần thiết. Nhiều người dễ bị cuốn vào vòng xoáy của sự thỏa mãn vật chất, ăn uống vô độ hoặc làm việc quá sức, để rồi chính thân thể trở thành nguồn cơn của bệnh tật và khổ đau. Nhận thức được giới hạn của bản thân, sống lành mạnh và hài hòa với tự nhiên là cách để duy trì chiếc thuyền này qua những hành trình khó khăn trong cuộc đời. Một khía cạnh khác của tu thân là tinh thần trách nhiệm với chính mình và với xã hội.
cơ thể khỏe mạnh không chỉ là tài sản cá nhân mà còn là phương tiện giúp chúng ta đóng góp vào cộng đồng. Giống như con lợn biết sử dụng bùn để làm mát thay vì phí sức, con người cũng cần học cách quản lý năng lượng và tài nguyên bản thân để sống hữu ích và cân bằng hơn. Bạn đã bao giờ dừng lại để quan sát cơ thể mình và học cách thích nghi với những thay đổi tự nhiên? Nếu bạn từng trải qua một bài học từ chính sự giới hạn của thân xác, hãy chia sẻ câu chuyện đó trong phần bình luận nhé. Việc lắng nghe và học hỏi từ trải nghiệm của nhau cũng là một phần của hành trình tu tập. Không chỉ trong câu chuyện Chư Hòa Thượng, hành vi tự nhiên của con lợn cũng là nguồn cảm hứng cho nhiều bài học sâu sắc. Trong ngày nóng bức, con lợn thường đào bùn để làm mát mình, tìm nơi an trú trước cái nóng. Phật sử dụng hình ảnh này như một ẩn dụ cho hành giả khi đối mặt với giận dữ hoặc nghịch cảnh. Hãy tìm đến chỗ mát nơi an tĩnh trong tâm hồn để hạ nhiệt, giảm căng thẳng và tránh tạo thêm nghiệp xấu. Đây là một bài học quan trọng, bởi trong cuộc sống, giận dữ hay căng thẳng thường dẫn đến hành động thiếu suy nghĩ, tạo ra hậu quả không đáng có. Phật dạy rằng, thay vì để cơn giận bùng nổ, chúng ta cần trú ẩn ở một môi trường khác, hoặc quay về hơi thở để giữ tâm bình ổn. Hành động nhỏ này không chỉ giúp bảo toàn mối quan hệ mà còn ngăn chặn những tổn thất không cần thiết. Qua video này, Phật giáo dạy chúng ta cách nhìn mọi vật, kể cả một hình ảnh giản dị như con lợn, bằng ánh mắt trí tuệ và lòng từ bi. Mọi sự vật đều chứa đựng bài học nếu ta biết cách nhìn nhận. Hãy sống tỉnh thức, giữ gìn thân tâm và luôn hướng đến một cuộc sống an lành, bạn nhé.